Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Phết. Đây là một cái laptop mình nhận từ một vị khách ở bên Đồng Tháp gửi qua cho mình. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình khui cái hộp này ra xem trong đây là máy gì nha các bạn. Đây là em laptop HP. Và mình xem mã máy là mã gì. Đây là HP Babylon 15CS nha cả nhà. Giờ không biết máy này bị tình trạng như thế nào. Giờ trước tiên mình sẽ tháo ra mình kiểm tra cái main trước. Mình lật mặt sau của máy. Đây, có hai cái miếng cao su và cái đế cao su nè. Này ốc anh ấy đã tháo rồi. Bên đây cũng đã tháo ốc. Đây ba con ốc đây cũng đã tháo. Máy có rớt gì cắn mớp sẵn nha. Sẽ tiến hành mình mở máy. Không RAM, không pin, không ổ. Cái men này giống như có dấu hiệu vô nước nè. Chân ốc đây là có cái dấu hiệu mà mục hết trơn nè, dấu hiệu mà lên ten nè. Các màn hình anh ấy cũng đã tháo luôn. Giờ mình sẽ tiến hành để mình tháo cái mainboard này ra ngoài để mình xem như thế nào. Mình sẽ tháo cái jack lo, những cái jack cáp đây mình sẽ tháo ra hết. Cáp ổ cứng nè, cáp phím, cáp chuột, cáp anten wifi, cáp USB. Và mình sẽ tháo cái con ốc của cái bát bản lề này ra để mình lấy cái dắt nguồn. Cái dòng này nó cũng hay bị lỗi cái chân đế ốc nha, nó bị lỗi rất là nhiều. Mình sẽ lấy cái dắt nguồn ra. Tiếp đến mình sẽ tháo cái fan này ra. Fan này có ba con ốc, mình sẽ dặn hết ba con ốc luôn. Mở cái dắt fan ra. Sau đó mình sẽ tháo toàn bộ những con ốc. Đây chắc anh ấy có tháo ra lắp sai nè. Mình nhớ những vị trí trên mainboard này là con ốc màu trắng như bên đây, chứ không phải ốc đen chứ không phải ốc đen này. Đây, ốc trắng đây, ốc màu trắng đây. Kiểm tra con ốc men không, không có mình sẽ nhóm cái men lên. Mình đã lấy ra được cái men. Kiểm tra sơ bộ xem. Đây cái dấu lau chùi đây đã có lau chùi nè, cái dấu bị bẩn nè, đã có lau chùi nè. Rồi BIOS đã có người xử lý rồi cả nhà ơi. Đây đây là con BIOS nè, này con BIOS này đã có tác động vô rồi. Vậy là máy này cũng đã qua thợ sửa rồi. Mình đo kiểm tra xem máy này bị gì. Sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào. Hiện tại là máy ăn dòng là 0.02A. Đèn báo của cái dắt nguồn này không sáng ha. Hiện tại là đang có nguồn vào. Thì ăn dòng 0.02 này thì tất nhiên là đã có cái nguồn đầu vào là nguồn 19V. Bây giờ mình kiểm tra mình đo nguồn 19 có không. Nguồn 19V có nhé cả nhà. Mình đo cái cuộn rồi, dây này không có nguồn. Cuộn này là cuộn 5V. Đây là cuộn 3V3. Mình sẽ kích nguồn, là nút kích nguồn nằm đây. Mình kích nguồn thử xem, cũng không thay đổi, ăn dòng là 0.02A. Đây đường con IC này như là 3V 5V cấp sau hay gì đây. Đây 3V có.
Bên đây không có. Này 3V có. 3V3. 5V. Cái nguồn này là không có rồi. Vấn đề ngay đây là bị cái gì mà vệ sinh ngay chỗ này. Sẽ đo cái hai con tụ ngay chỗ này, vị trí này. Chà kháng còn tốt ha. Và vị trí hai tụ này mình đo là còn tốt ha, không ảnh hưởng gì hết. Men này đã là BIOS rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình bóc BIOS này ra và mình xử lý BIOS này xem như thế nào. Khi mình đã đọc file BIOS trên mainboard này ra thì mình đã xác nhận 100% con file BIOS này đã có thợ chép rồi. Từ dấu ban đầu mình thấy là đã có thợ làm rồi, nhưng mình nghĩ là không được, người ta sẽ chép lại cái BIOS GIN này của cái máy này. Nhưng thật sự là đã chép BIOS khác nha cả nhà. File BIOS lúc ban đầu mình nhận cũng là file khác luôn, không phải của file GIN của máy. Anh em trong nghề gọi là file gốc đó. Thông thường những cái BIOS này mà mắc file gốc rất khó làm nha cả nhà. Và file BIOS này hiện tại em đã chép nạp vào BIOS file của em. Kết quả thì vẫn không thay đổi. Vì giờ em nghi ngờ là do con IO này lỗi, con quản lý nguồn nè. Bây giờ là em làm sao cái cắm dắt nguồn vào, nó nhận tín hiệu báo đèn đây là mới xử lý cái vụ kích nguồn sau. Em đang nghi ngờ không kích nguồn cũng là liên quan do em này, tại em này em quản lý nguồn mà. Giờ em tiến hành em bắt đầu em thay con IO này trước nha. Rồi em đây coi tên đây. Đây là con IO của hãng AT, cái mã số là AT8987E. Giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế ha. Để em kiếm con IO trước đi. 8987. 8987. Đây, em tìm có nha cả nhà. Đây con AT8987E. Đúng nha luôn ha, đúng mã số rồi. Em sẽ tiến hành để em thay thế con IO này vào cho mainboard này. Giờ mình sẽ kho mình lấy ra nha. Cứng thế, em sẽ bôi một lớp mỡ lên ha. Chì gin còn quá cứng. Đây, IO em đã bóc ra rồi nhé cả nhà. Sau đó giờ em sẽ bôi lên một lớp mỡ. Và em lấy con IO của em này em thay thế vào. Em canh vào cho đúng vị trí nha. Bây giờ em sẽ kho lại 4 góc. Đây, IO mình đã kho vào xong ha. Sau khi kho xong, tiếp tục mình bôi lên một lượng mỡ. Này bôi hơi nhiều một tí nha. Mình dùng cái muối hàn để mình vuốt cái chân lại.
Rút mũi hàng đã xong nè, tất cả các chân, và mình sẽ tiến hành là vệ sinh liền. Mình vệ sinh cho sạch những mỡ hàng này hết. Mình đã vệ sinh sạch mỡ rồi nè, giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra chân ha. Coi các chân này cái điều tốt hết không. Bên đây ok, bên đây ok. Đây là 4 góc ok hết nha cả nhà. Giờ mình sẽ tiến hành em cấp nguồn vào xem có gì thay đổi hay không. Cấp nguồn vào lên đèn nha cả nhà. Có thay đổi rồi, hiện tại là ăn dòng 0.01 và 0.00. Đây đèn nó lên sáng à. HB là phải lên đèn nha cả nhà. Em sẽ đo lại nguồn. Đây là 5V, đây là 3V3, hiện tại là không có mã nguồn. Và em đo nguồn 19 này, còn vào không? Hay nguồn 19 vẫn còn vào nha cả nhà. Vậy là sáng đèn, thì có thể là 3V 5V này là cấp sau. Giờ em sẽ thử kích nguồn xem. Kích nguồn, sáng đèn, máy hoạt động nha cả nhà. Hiện tại là ăn dòng là 0.26A. Ok ok ok. Em ấn giữ nút nguồn cho tắt đây. Tắt nguồn nha cả nhà. Sau đó mình sẽ nhấn kích nguồn lại. Ok, hoạt động tốt nha cả nhà. Ok ok. Hiện tại là máy đã kích nguồn được. Nguyên nhân đây là do lỗi IO nha cả nhà. Và cái file BIOS của cái main thì mình cũng không biết luôn, tại hiện tại mình đã nạp vào BIOS chạy của mình. Và file BIOS của anh thợ chiếc nạp thì mình cũng không biết. File BIOS mình đã nạp vào trong đây là cái file BIOS tốt của mình đã nạp rồi. Nên file BIOS trước có tốt hay không mình cũng không có biết được. Mình sẽ lấy cây gam của em ha, sẽ gắn vào. Mình lấy cái cụm màn hình lên, em để cái mainboard này vào đúng vị trí. Em cho mainboard vào đúng vị trí và gắn về sợi cáp tín hiệu màn hình nè, gắn vào đây để em coi em vặn con ốc tạm lại cho cố định lại cái main. Sau đó em sẽ cấp nguồn vào ăn dòng 0.00 0.01A. Em sẽ tiến hành em kích nguồn nha. Kích nguồn. Sao im gu rồi, em sẽ kích lại cái. Đang có tín hiệu reset, tại file BIOS này BIOS mới của mình mới nạp vào nên lần đầu nó lên hình sẽ hơi lâu. Ok ok cả nhà. Good good good. Đây. Sẽ gắn lại hoàn chỉnh xem coi, gập nhẹ nhẹ lại thôi. Đây dắt cáp lo nè, em gắn lại luôn. Cáp này em gắn lại hết. Cáp bo USB. Đây. Đây, cáp HDD của khách gắn lại luôn. Cáp anten wifi gắn vào luôn. Cáp bàn phím. Cáp chuột. Đây cái dắt nguồn, mình sẽ gắn lại cái dắt nguồn. Dây ban đầu đi như thế nào thì mình cũng lòn lại y như vậy luôn.
Tương đối ok nha cả nhà. Rồi và mình sẽ vặn thêm những con ốc của mainboard. Mình thấy sai nhiều thứ lắm. Máy này thiếu ốc hơi nhiều do anh em tháo ra gắn vào thiếu nha. Đây là vị trí nè, ốc đen là nằm đây nè. Đây còn thiếu một con nè, nhưng trong đây còn ốc trắng không. Đó mình sẽ gắn cái fan vào. Fan này là fan vô, vặn ốc của cái fan lại cho cố định. Một con, hai con và ba con. Mình hạ cái chân bát bán lề này vào. Mình sẽ vặn ốc lại ha. Có đây đánh dấu mũi tên nè là vị trí vặn ốc, còn vị trí này không có là cái nằm ở phía ngoài cái vỏ đó. Hoàn thành. Đây con ốc trắng dài, gắn như đây thử coi ok không. Ok. Tôi cắt hết ốc nha cả nhà. Mình sẽ lấy cái USB boot của mình gắn vào, boot vào Win Mini để mình kiểm tra xem coi bàn phím này còn hoạt động ok nữa hay không nữa. Phím hoạt động ok rồi mình sẽ gắn bằng cái ổ cứng của mình vào để mình thử nữa. Sẽ thử full máy ha. Cắm nguồn vào, kích ngon. Mình sẽ vào cái USB boot của mình ha. Giờ mình sẽ mở phần mềm kiểm tra bàn phím của khách ha. Đây, mình sẽ test kiểm tra từng phím. Đây, tương đối là phím còn ok nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ xích đầu máy, rút cái USB boot của mình ra, rút nguồn ra, gắn bằng hai này đã vào nè, ổ Western 120GB. Hiện tại là máy nhận ổ tốt cho cả nhà, đã vào Windows rồi nè. Thì vậy là tương đối đã hoàn thành nha cả nhà. Bây giờ em sẽ liên hệ cái anh nhận cái máy này để anh báo giá cho anh ấy và để anh ấy báo giá cho khách. Đến đây thấy cũng như là thành công nha cả nhà. Cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.